Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Thì theo cái yêu cầu của một số bạn nhắn tin cho mình là muốn mình làm cái clip hướng dẫn về cái cách mà đo sơ qua IC công suất ở trong một số cái mạch điện công suất của điều hòa, tủ lạnh, máy giặt. Các bạn muốn mình làm cái clip hướng dẫn là làm sao để chúng ta có thể đo sơ qua được xem là IC công suất ở trong mạch điện nó còn làm việc được hay không. Thì thực ra thì IC công suất hư hỏng thì nó có rất nhiều cái nguyên nhân và lý do, nhưng mà để mà kiểm tra nhanh nó trong mạch điện thì thông thường nó sẽ hư hỏng những cái phần mà nó dễ hư hỏng nhất, đó là cái phần khối công suất nằm trong IC. Thì bản chất cấu tạo của IC là bao giờ nó sẽ có một cái gì 6 con IGBT. Đấy. Hoạt động theo thành từng cặp 1 thành 3 cặp. Một cặp thì sẽ bao gồm một con thuận, một con ngược. Đấy. Và chân trung sẽ ra là U, V và V kép. Và tầng điều khiển những con này là cái tầng mà người ta gọi là tầng driver. Đó. Thế thì đấy là cấu tạo sơ qua ở bên trong IC công suất. Vậy thì nếu nó hư hỏng thì nó sẽ xảy ra hư hỏng ở đâu? Thì nó sẽ hư hỏng, thường là sẽ hư hỏng ở một trong hai cái khối đó. Một là khối tầng công suất và khối tầng driver. Thế nhưng mà cái khối tầng driver thì cũng ít hư hỏng, và chủ yếu là IC công suất thì thường sẽ hư hỏng ở khối tầng công suất. Vậy thì sau đây mình sẽ xin hướng dẫn các bạn ta sẽ đo sơ qua cái cách để chúng ta đo sơ qua xác định được là IC công suất ở trong mạch điện nó hư hỏng hay là nó đã hư hỏng hay là nó tạm thời vẫn còn tốt. Rồi, mời tất cả các bạn cùng quan tâm theo dõi. Thế thì để đo được IC công suất ở trong mạch điện thì đầu tiên chúng ta phải xác định được các cái chân mà chúng ta cần đo. Thứ nhất là gì? Thứ nhất là chúng ta phải xác định được những cái chân quan trọng mà chúng ta sẽ đo. Thứ nhất là ba cái chân U, V, V kép là ba cái chân sẽ cắm ra cái gì? Cái lốc máy hoặc cũng như là cái động cơ ở máy giặt. Thì ba cái chân U, V, V kép thì chắc là các bạn rất là dễ xác định rồi. Ngoài ra chúng ta sẽ cần quan tâm đến hai cái chân. Đó là gì? Ở đây các bạn thả sử như IC công suất trong một cái mạch bo công suất điều hòa như này. Thì ba chân này là U, V, V kép. Ba chân hàn liền là nhau như thế này. Đấy. Thì nó sẽ thông với gì? Cái chân âm của cái cầu nắn diode. Tức là gì? Nó chính là nguồn âm của cái tụ lọc nguồn chính 300V này. Và cái cọc mà đứng một mình này sẽ thông với cực dương của cầu nắn diode, cũng như là gì? Dương của cầu nắn diode cũng như là dương của tụ lọc nguồn. Còn những chân còn lại thì bao gồm các chân bot. Ví dụ các bạn thấy ở đây là các cái chân mà có con tụ hóa như này. Đấy, thì các chân đây là chân bot, còn các chân còn lại là các chân lệnh xung các cái xung kích từ vi điều khiển. Đấy, thì những cái chân này làm việc với cái tầng, những cái chân nhỏ nhỏ này thì làm việc với tầng driver. Thì chúng ta chỉ cần quan tâm đến 5 cái chân chính, những cái chân chính. Ở đây chúng ta là gì? Có 3 chân UV V kép này, chân nối mát của IC và chân cấp nguồn 300V, dương 300V của IC. Rồi, thế thì để mà đo xác định được là IC ở trong mạch này còn làm việc được không hay bị hư hỏng, chỉ cần nó hư hỏng nhỏ trong này thôi thì nó đã là gì? Đã không làm việc được rồi. Thì chúng ta chỉ cần xác định được là nó có hư hỏng hay không. Vậy để xác định được thì chúng ta sử dụng đồng hồ thang đo X1. Đây mình check kinh các bạn, chúng ta dùng đồng hồ thang đo X1, chúng ta sẽ đo thành tổng cộng tất cả là gì? 5 cái lần đo. Đầu tiên chúng ta sẽ gì? Chúng ta sẽ giữ cố định một cái que đo ở một cái chân cấp nguồn mát. Đây mình sẽ đo cho các bạn xem, chân này sẽ cấp nguồn mát này, chân này sẽ thông với gì? Với mát của tụ. Các bạn thấy chưa? Thông mát cầu nắn này, thông với mát của tụ lọc nguồn này. Đây các bạn thấy ở đây có con tụ lọc nguồn rất là to. Đây, mát tụ đây.
thông với con mát tụ lọc nguồn 300V rất là to. Và chân dương này thì thông với gì? Dương của cầu nắn. Các bạn thấy đây đánh dấu cộng, xoay chiều, trừ, xoay chiều, cộng. Đấy. Thì chân dương sẽ thông với gì? Dương của cầu nắn và thông với dương của gì? Tụ lọc nguồn. Đấy, tụ lọc nguồn chính. Mà chân mát thì thông với mát cầu nắn và mát tụ lọc chính. Như vậy là hai chân này, hai chân gì? Cấp nguồn 300V cho IC là việc. Thế thì đầu tiên chúng ta sẽ đo như sau. Các bạn đo từng bước một. Đầu tiên chúng ta sẽ đặt cố định ở một quay đo ở một cái chân này, rồi chúng ta đo với từng chân UVVK1. Các bạn thấy là gì? Kim không lên này, kim không lên này, kim không lên này. Rồi chúng ta đảo chiều lại, đảo quay đo lại, vẫn đo như vậy, chúng ta đảo quay đo lại. Đây, kim lên này, kim lên này, kim lên. Các bạn nhớ là chúng ta sẽ cố định một quay đo vào gì? Chân cấp nguồn âm và đo với chân 3, chân UVVK lần lượt. Chúng ta thấy một chiều là lên, tất cả đều lên. Đấy, U lên này, V lên này, V lên này. Ta đảo quay lại và chúng ta đo. Nếu như không lên thì là tốt, tức là nó phải là gì? Một chiều lên, một chiều không lên. Còn nếu nó bị lên hai chiều là bị hư hỏng. Chỉ cần một chân lên hai chiều thôi là IC đã bị hư hỏng rồi các bạn nhé. Đấy, chúng ta vừa đo chiều kia là gì? Kim lên thì chiều này sẽ phải là không lên thì mới là tốt, còn nếu lên là chết. Đấy, sau có một cái bước đo đảo chiều, một bước chúng ta đo bà đảo chiều quay đo một nửa như vậy thì chúng ta đã đo được một nửa con IC rồi. Bước tiếp theo chúng ta sẽ lại cố định một quay đo ở cái chân cấp nguồn dương của IC và chúng ta cũng tiến hành đo và đảo chiều quay đo với các chân UVVK. Đây mình sẽ đo cho các bạn xem. Đó, kim lên này, kim lên này, kim lên. Giờ mình đảo que này. Nếu chúng ta đảo quay lại mà đo không lên thì là tốt. Rồi, không lên, không lên. Đó, như vậy là gì? Bằng cách phương pháp đo như vậy, chúng ta sẽ đo chân cấp nguồn âm với chân UVVK rồi đảo chiều lại. Nó sẽ phải là gì? Một chiều lên, một chiều không lên thì là tốt. Còn bất cứ một chân nào lên hai chiều đều là hư hỏng. Rồi sau đó chúng ta lại cố định quay đo ở chân đo nguồn dương. Chúng ta đo với chân UVVK rồi lại đảo quay lại. Phải là một chiều lên và một chiều không lên. Còn nếu gì? Chân nào mà lên hai chiều là bị hư hỏng. Rồi sau khi chúng ta đo được như vậy là phần gần như là chúng ta đã đo được sơ qua gì? Cái phần công suất nằm bên trong IC công suất. Tiếp theo chúng ta sẽ đo thêm một là bước đo nữa là chúng ta sẽ đo dò gì? Giữa các chân UVVK với nhau. Nếu mà chúng ta thấy gì? Bất kỳ một cái chân đo nào mà nó bị dò, mà nó có điện trở dò sang thì IC cũng bị hư hỏng các bạn nhé. Nhưng mà thông thường thì chúng ta đo cái bước lúc nãy, nếu mà không có cái gì, không có chân đo nào mà lên hai chiều thì chúng ta đo ở cái bước này sẽ không, kim sẽ không lên ở chân nào cả. Đấy. Còn nếu bạn nào mà đo ở với bước đo lúc nãy mà có một cái chân bất kỳ nào lên hai chiều thì là gì? Thì chúng ta đo ba chân UV với kép nhau sẽ có một cặp chân bị lên kim, có điện trở. Rồi, để tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn đo ở một cái bo công suất khác. Ở đây, giả sử đây mình có một con IC công suất, thì mình sẽ đo cho các bạn xem thấy như thế nào là hư hỏng. Thì con IC này, IC công suất này, con này là con nằm trong bo công suất của điều hòa Daikin Ga32 Slim Deep. Thì ở đây nó có tổng cộng các bạn này, 3 chân này là nối mát, 3 chân tiếp theo này là chân UVV kép, chân ngoài cùng này là cấp dương nguồn 300V. Đấy, thì các bạn mình đo cho các bạn xem này, 3 cái chân này thường là nó sẽ được nối mát, vì nó sẽ đấy, khi 3 chân này là chân nối mát của dàn sò IC, dàn cả IGBT bên trong này. Bây giờ chúng ta cũng lại thực hiện đo giống như mình vừa hướng dẫn. Chúng ta sẽ đo gì? Chúng ta sẽ đo chân mát trước hoặc là chân dương trước đều được. Chúng ta sẽ đo gì? Với 3 chân UVV kép, các bạn thấy là kim lên này, kim lên này. Chân này kim lên này, chân này kim không lên này, kim không lên này, kim lên này. Đấy, mà các bạn thấy là bất thường này, cái này lên này, cái giữa này không lên này. Đây này, các bạn này, 3 chân mát nó khác nhau các bạn nhá. Chúng ta đo IC bên ngoài này thường là cái gì? 3 cái chân này chúng ta phải chập vào nhau. Như thế cũng hơi khó đấy. Chúng ta sẽ phải chập 3 chân vào nhau. Rồi, chúng ta sẽ đo này, kim lên này, kim lên này, kim lên này. Bây giờ mình đảo quay đo này, mình lại cố định quay đỏ vào đây.
các bạn thấy là kim không lên này, kim không lên này, kim không lên này. Rồi bây giờ mình sẽ quay sang gì, cố định quay đo ở chân dương, cấp nguồn dương. Rồi mình sẽ đo với 3 chân UV kép này, kim lên này, kim lên, kim lên. Mình lại đổi quay đo, mình sẽ cố định quay đen. Rồi chúng ta sẽ đo tiếp tục. Các bạn thấy là kim không lên này, kim không lên này, kim lên này. Đó, các bạn thấy chưa? Các bạn để ý lại này, kim không lên này, kim không lên này. Như chân này là gì? Kim lên. Như vậy là gì? Chân một trong 3 chân UV kép này kim lên hai chiều. Như vậy là IC công suất này chỉ cần một trong các chân đấy mà kim lên hai chiều là hư hỏng các bạn nhé. Do vậy là gì? IC này là bị hư hỏng, bị chạm một cặp IGBT. Rồi. Và tiếp theo hướng dẫn các bạn đo một cái IC công suất ở trong một cái mạch khác. Ở đây các bạn thấy là IC công suất thì được gắn dưới miếng tản nhiệt. Đây là 3 chân UV kép này. Chúng ta sẽ xác định. Đây. Các bạn thấy 3 chân UV kép này thì ở đây có một chân ngoài cùng là chân cấp nguồn, thì chúng ta sẽ xem là chân này sẽ thông với gì? Chân này thông với dương tụ lọc nguồn 300V. Còn chân 3 chân mà hàn chập nhau này, hàn chung một mạch này thì nó thông với gì? Với mát tụ. Chúng ta đo cho các bạn xem nhé. Các bạn thấy này, 3 chân chập nhau thông với mát tụ. Đấy. Ok. Kim đồng hồ của mình nó không lên hết được vì pin hơi yếu, mình chưa được thay được. Đó, và các bạn thấy 3 chân chập vào nhau là hàn chung nhau mạch là thông mát này. Chân ngoài cùng là thông với dương tụ này. Rồi, chúng ta sẽ đo lần lượt. Chúng ta sẽ cố định quay đo ở chân dương, cấp nguồn dương của IC này. Chúng ta đo lần lượt với gì? 3 chân UV kép. Kim lên này, kim lên này, kim lên này. Giờ chúng ta đảo quay đo này. Rồi, các bạn thấy kim không lên là tốt này, không lên là tốt này, không lên là tốt, còn lên là chết các bạn nhé. Rồi chúng ta đo xong chân dương, chúng ta sẽ quay sang cố định gì? Cố định cái gì? Chân âm. Chúng ta cũng đo lần lượt với UV kép này. Các bạn thấy không lên này, không lên này, không lên này. Rồi chúng ta đổi que. Rồi không lên, à lên này. Chiều kia chúng ta vừa đo không lên, về chiều này lên này, lên này. Rồi lên này. Rồi ok, tất cả đều là gì? Một chiều lên, một chiều không lên là IC gần tốt các bạn nhé. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn đo một cái IC công suất nữa ở trong mạch của cái tủ lạnh LG. Thì ở đây các bạn để ý này, IC công suất có rất là nhiều chân, nhưng chúng ta cũng chỉ quan tâm đến gì? 3 cái chân UV kép của IC và 2 cái chân gì? Cấp nguồn. 2 chân cấp nguồn này các bạn thấy là 2 chân cấp nguồn ngoài cùng. Đấy, 2 chân là cấp nguồn ngoài cùng và nó sẽ thông với gì? Nó sẽ thông với con tụ lọc nguồn 300V to nhất này. Thì các bạn để ý ở đây các bạn sẽ thấy là gì? Chân dương này sẽ thông với chân gì? Đây. Các bạn thấy này, chân này thông, chân này chân mát. Chân mát thì các bạn thấy thông đây. Chân dương. Chân dương này là đi qua một cái linh kiện khác nữa, ở quan trợ này. Rồi chúng ta sẽ tiến hành đo. Chúng ta sẽ đo chân UV kép này với từng gì? Với từng cái chân chân mát này, với từng cái chân UV kép này các bạn thấy này. Kim lên. Kim lên. Kim lên, chúng ta đảo quay đo này. Kim lên. Như vậy là gì? Chỉ cần một cặp chân kim lên hai chiều thôi là đã hư hỏng rồi các bạn nhé. Con này kim chân giữa không lên, chân ngoài cùng không lên. Vậy thì ngay cặp đầu tiên này gì? Kim đã lên. À đây mình quên, mình quay đo mình lỏng. Kim lên này. Lên. Lên. Mình đảo que này. Kim lên. Kim lên. Kim lên. Chỉ cần một trong các cặp chân này mà chúng ta đảo chiều mà nó lên là đã hư hỏng rồi các bạn nhé. Nó phải là gì? Một chiều lên và một chiều không lên thì mới tạm thời coi là ok. Còn chỉ cần một trong 3 chân này mà chúng ta đo nó lên hai chiều thôi đã là hư hỏng rồi. Đó, như vậy là IC công suất nằm trong cái gì? Bo mạch này đã bị hư hỏng các bạn nhé. Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ với các bạn về cái phương pháp chúng ta đo nhanh. Đo nhanh để chúng ta có thể kết luận sơ qua được là IC công suất ở trong bo mạch còn làm việc được không hay đã bị hư hỏng. Thì phương pháp đo chung là như vậy. Còn thực tế để mà xác định được IC hư hỏng thì nó vô cùng là rất là nhiều lý do. Nhưng cái phần mà mình hướng dẫn các bạn đo này thì thường xuyên là IC sẽ dễ thường xuyên hư hỏng nhất, mà nó rất dễ hư hỏng nhất thì chúng ta sẽ
đo nhanh như vậy để chúng ta có kết luận. Bởi vì cái phần mà làm việc với gì, với cái tải là cái lốc máy, cái block máy, và làm việc với điện áp cao 300V thì thường nó sẽ dễ bị xảy ra hư hỏng. Còn cái phần mà hư hỏng ở phần tầng kích thì cũng có, nhưng mà cái tỷ lệ đó sẽ nhỏ hơn. Như vậy chúng ta sẽ học cái phương pháp đo nhanh để chúng ta có thể sẽ dễ dàng xác định được là những cái mà nó thường xuyên hư hỏng nhất. Rồi, trên đây là tất cả những chia sẻ của mình về cái cách mà chúng ta đo sơ qua IC công suất cho những bạn nào mới vào nghề, cũng như là bạn nào còn chưa nắm được, chúng ta tham khảo thêm để hiểu rõ hơn về cách làm thế nào để chúng ta đo được sơ qua IC công suất nằm trong mạch điện, để biết được là nó còn sống hay là đã chết. Thì video chia sẻ của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Một lần nữa mình xin cảm ơn tất cả các bạn thời gian qua đã ủng hộ và luôn theo sát kênh Điện lạnh Mai Chi. Thì nếu các bạn thấy video chia sẻ của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là like video khi đang xem. Cũng như là bạn nào mà chưa phải là thành viên của kênh Điện lạnh Mai Chi thì hãy nhấn nút đăng ký kênh và bật biểu tượng rung chuông, để khi mình có video clip chia sẻ mới hoặc là có những tài liệu kỹ thuật chia sẻ cho các bạn tham khảo thì các bạn sẽ được thông báo. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.